giết ta theo thời gian. Sợ mất em, nó mất lại cuộc sâu. Biết làm sao khi anh đã yêu em nhiều như vậy. Luôn kể bên em tôi mỗi giây nhưng ngại cho em là con gái, cứ phải bận lòng đắn đo khi hẹn hò. Làm thế nào để có thể bên nhau như đã hứa? Có lẽ một cái gật đầu xin cha mẹ về bên anh, để chẳng may đường về chưa đông đã sẽ có bàn tay chở che em này. Cái gật đầu dù chẳng sang giông nhưng chỉ cần được bên em để sẻ chia, và dù cho ai có lỗi